Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng gặp tiếp theo một cặp vợ chồng thứ hai. Họ sẽ mang đến cho chúng ta những câu chuyện thú vị gì đây. Mời quý vị dành một tràng pháo tay đón chào họ. Mời hai em giới thiệu về mình. Xin chào anh Quốc Thuận, chị Hồng Vân. Em là Trần Văn Hải, 26 tuổi, nghề nghiệp của em là kỹ sư xây dựng. Hải quê ở đâu vậy? Em ở Nghệ An. Còn vợ Hải? Em tên là Hồ Thị Hai, năm nay 21 tuổi, nghề nghiệp là công nhân. Mới có 21 tuổi? Dạ. Ồ, nhỏ xíu siêu vậy đó. Đây Con 26 tuổi đúng không? Ủa hai em là ở Sài Gòn hay là ở Nghệ An? Dạ. Ở Sài Gòn ạ. Ở Sài Gòn. À là ở Sài Gòn đúng không? Nhưng mà là quê hương là Nghệ An. Dạ, quê Bạn ấy ở Gia Lai. Gia Lai ạ. Gia Lai. Tụi em lấy nhau bao lâu rồi? Em lấy nhau được 3 năm rồi. Coi như là ngưỡng cửa cuộc đời bước vô là đã lấy chồng rồi. Dạ. Thế thì mối tình Hải Hài như thế nào? Gặp nhau mà ở hai đâu? bạn gặp nhau ở đâu? Quen nhau ra sao? Dạ, em ở xã Phong Trò, xã Vách ạ. Là hai bạn ở sát vách nhau. Dạ. Lần đầu tiên em gặp Hài thì như thế nào Hải? Dạ. Lần đầu tiên gặp thì cũng thấy vợ là trăng trẻo, dễ thương nhưng mà được cái là chưa có lấy gì hết. Gì? Em dối lòng. Dạ. Chị nhìn vợ em chị còn thấy xốn sang chứ đừng Tại nói. lúc đó em còn ít tuổi quá mà chưa có xác định yêu đương gì hết. Rồi em thì sao? Em gặp Hải thì sao? Lúc đó em mới thất tình á, xong cái cũng để ý hết trơn. Cũng không để ý luôn. Dạ. Lúc đó em bao nhiêu tuổi? Dạ, lúc đó 17 tuổi. 17 tuổi là đang mối tình thất học tình. trò đó. Cho nên là cũng dễ sốc lắm. Buồn á. Rồi sao nữa? Làm sao mà quen Làm nhau sao mà được? quen nhau được? Do ở sát vách á, hai người là đi làm về chúng buổi tối rảnh quá rủ nhau đi dạo bộ đi chơi đi ăn che thì mình cảm thấy mệt người ta hơn. Thế thì anh này là người chủ động tỏ tình với em đúng không? Dạ không, em là người chủ động tỏ tình ạ. Em là người chủ động tỏ tình đó hả? Dạ. Anh này em phải đặc biệt như thế nào thì em mới chủ động tỏ tình chứ? Dạ không phải là mấy chị ở quán đó cứ nói bữa em là nó thích hai nên nó cũng dầm nói thôi. Dạ nên em cũng tò mò em mới về em mới nhắn tin em hỏi. Mấy chị xung quanh cứ nói là có vẻ như là anh thích em mà có thật về không. Lúc đó anh mới dám nói ra thẳng ra là có thích. Nhắn tin thôi đúng không? Dạ nhắn tin. Đâu có dám đối diện để nói chuyện hả? Dạ. Rồi sau rồi chính thức khi mà nói chuyện qua điện thoại rồi thì hai đứa trong thời gian yêu nhau á, rồi cưa cẩm nhau sao? Mới lúc đầu thì tất cả mọi chuyện em đi chủ động hết. Lý do sợ hay sao? Nhạt quá. Nhát quá hả? Dạ. Em hơn bạn này tới 4 tuổi lận mà. 5 tuổi. 5 tuổi. Hơn 5 tuổi mà nhát vậy đó hả? Dạ. Trời ơi, giống như trai mới lớn vậy. Cái tấn. Trai tính đó. Trái tâm. Hiếu rồi không tín này. Nói nghe nè. Rồi hai vợ chồng lúc đó rồi yêu nhau ra sao? Quen rồi dần rủ nhau đi ăn chè không mà. Rồi các Bao em lâu thì cưới? 2 tháng là về là ba mẹ là Làm đám hỏi rồi. Mà ai gợi ý mà đám? Dạ thì là bên gia đình em là không thích tìm hiểu nhiều. Vì thế nếu như công việc ổn định tĩnh tình được là em cưới rồi. Tụi em có em bé chưa? Dạ Dạ rồi. rồi. Trời ơi vậy mình nhỏ xíu ha. Giống như là mới ra trường vậy đó à. Lúc mà trước khi cưới á, nó có suôn sẻ không hay là nó có chuyện này chuyện nọ chuyện kia? Dạ có ạ. Lúc sau đầm hỏi mẹ em là nói là con gái là trước khi mà đi lấy chồng á là phải coi thử đường sinh sản mình nó có tốt không. Sau này sợ gặp chuyện xem mẹ mới đưa ra Huế là đi khám coi thử là sinh con được không. Dạ. Xong rồi ra ngoài bác sĩ khám mới nói em khó có con, bị buông trứng đa nang. Đa nang buông trứng. Đa nang hả? Rồi Dạ. lúc đó như nào? Dạ, lúc đó thì sợ hai mẹ con ai cũng sợ đó, lo. Em thì nghĩ trong đầu này nếu như có con thì tốt nhất là đừng cưới. Là em nói với chồng như vậy. Và vợ lúc đó đòi chia tay. Em thì cũng hơi bị sốc nhưng mà xong lấy lại tinh thần và động viên vợ, nói là giờ nếu mà khó có con đi chăng nữa thì mình vẫn cưới nhau đi, nếu mà có chuyện gì mà không được thì mình xin con nuôi vậy. Rồi xong mình nói vợ là mình cứ sống mà có phúc thì trời cho con thì mình được hưởng thôi. Và trong cái thời gian đó thì hai vợ chồng cố gắng chữa bệnh và cùng may mắn là có em bé. Vậy là mừng quá. Dạ. Bây giờ là em bé được mấy tuổi? Dạ. Em bé được 3 tuổi. Tức là hơn 2 vậy tuổi. là có liền luôn á hả hay vậy? Đúng rồi, trong thời gian đó chưa đám cưới mà là có em bé là phải. Anh hiểu vấn đề rồi. Vậy thì khi mà có em bé rồi chắc chắn là hai gia đình đồng ý. Chưa. Ba em nó rồi dần lắm, nói là giờ không cho cưới, giờ đuổi thẳng cả em nói bên nhà chồng là không có gặp mặt đâu luôn, là đuổi luôn. Lý do? Tại vì ông chưa biết bệnh tình của vợ lúc đó.
Là phong tục của người Huế là muốn là giữ tròn cho con gái đến lúc ngày cưới là không Đúng được rồi, có bầu. đúng rồi. Ông hung hổ lắm, nói là làm như vậy mất mặt gia đình hai bên nữa. Đến Xong- bao lâu thì ba em mới biết được chuyện? Gần tới ngày cưới á, mẹ chồng điện nói chuyện là giờ con bé nó có bầu vậy rồi mà biết là có bệnh, chứ không phải là cố ý làm như vậy. Rồi lúc đó ba có thông cảm liền không? Dạ lúc đó ba em cũng dịu nên là cũng cho cưới. Ồ. Khi đó thì ông thông cảm, ông bắt xe từ Gia Lai ra Nghệ An và chọn ngày đám cưới luôn. Rồi bây giờ ba vợ có thương càng rể này không? Hơn cả thương. Hơn là thương luôn. Quý con rể hơn con gái. Biết cực kỳ đúng không? Tức là bây giờ là quý con rể hơn con gái luôn. Đã tuyệt vời chứ đúng không? Rồi vậy là vượt qua bao nhiêu gian khổ mới lấy được nhau như vậy thì chắc là trong cuộc sống tụi em chắc mỹ mãn về nhau lắm hả? Chắc phải hỏi Hài trước đi. Từ lúc em lấy anh về có tính xấu giọng Hài? Lúc đầu thì không biết nhưng cưới về rồi mới biết là cổ hủ á, giống như mấy người thời xưa vậy á. Là hãy xem ngày, xem giờ, phong thủy đó. Đi ra ngoài là phải đi giờ hơn nhưng mà giờ đi giờ kém đó. Giờ hơn là đi trước á, đừng có đi bị trễ đó. Ví dụ là hẹn 9 giờ thì 9 giờ 30 hoặc 9 giờ 20 ví dụ vậy đó. Em hiểu rồi. Rồi. Vậy lại là không thích vợ làm đẹp, chân diền, nói chung là mang đồ ngặn hở hang là không cho bất cứ gì hết trơn á. Không thích. Sao trái ngược vừa nãy có cái dây của anh ta vậy mà ông kéo xuống đây mà. Giờ thay đổi rồi đó. Chứ nếu mà còn như hồi xưa chắc là đã bắt phải trùm cái mền để ngồi đây. Đúng không? Chứ chồng Ủa, em bắt em mặc sao? Thích con gái là mang áo sơ mi, tóc không nhuộm, không uốn, là chúng không phải màu đen dài vậy, giống mấy cô thiếu nữ thời xưa vậy. Mà lúc yêu á có cấm. Dạ lúc yêu thì nó không Sợ nói, đúng không? thoải mái lắm, cũng thấy băng về vấn đề đó. Chỉ là đi chơi em trang điểm bao nhiêu cũng đời được hết đó. Nhưng mà đến khi cưới nhau về là không cho. Có được đánh son không? Son cũng cho đánh luôn, này đánh son nhiều hư môi, không cho đánh. Áo sơ Chúng mi cứ nè. đơn giản, ông nói chỉ cần đẹp tấm hôn thôi, không cần đẹp vẻ bên ngoài. Dạ. Rồi lúc em yêu á thì vợ em làm như vậy sao em không nói? Tại cái thời gian yêu mình chưa chắc chắn được người ấy là của mình. Có nghĩa là cái tâm lý là lúc đó là chưa biết phải của mình hay không, cho nên cứ kệ vậy đi. Khi là của mình rồi là cưới về mình chỉnh sau mà. Thôi, kể tiếp đi, ông còn cái tâm Còn gì nữa không em? Hay ghen, ghen bóng, ghen gió không à. Đi làm về thì ở công ty thì gặp mấy anh hay chọc vô nữa thì em về kể bình thường vậy thôi, là nổi nóng. không chịu nghe, cứ dạ lơ đi đâu vậy. Ủa sao ghen dữ vậy Hải? Tại vì nhiều lúc nói chuyện ở nhà không nói nắng nghe, vẫn nói chuyện người khác á, mà say sưa lắm, đam mê lắm, kể nhiệt tình lắm. Bởi vậy em chẳng có thích. Mà nhiều khi nhà đôi khi không có gì đâu kể. Ví dụ như chồng đi làm về thì hỏi thăm chồng làm này áp lực hay không, khỏe không, làm ở đâu chẳng hạn, thì dù Thì hỏi hoài biết đâu nó cũng nhàn. Mà không cho nói chuyện ở ngoài đúng không? dạ, nói tầm lại em chẳng thích. Rồi còn tính gì nữa? Nhảy á, thích chọc vợ nổi nóng lên, ngồi cứ vẹo hay chọc gì làm em phải nổi nóng lên, hoặc em đang làm cái gì cứ tới phá, cầm điện thoại cũng phá vậy, tới khi nào mà em quay lại mà nói nhẹ nhàng á thì ông chiều dần, con mà càng nổi nóng là ông càng chọc, cứ muốn người khác nổi điên lên mới vui được. Mỗi lần nổi điên lên là làm gì? Chui quạt mặn vậy đó. Rồi bây giờ tới em đó, nãy giờ nói em quá. Đây vợ có tính xấu gì? Nóng tính, tiêu xài hoang phí, với lại hay đăng lặt vặt lên Facebook, nghiền online lắm. Chuyện gia đình của người ta đang cãi nhau om som, vợ là thấy trong cái tâm lý mà thấy người phụ nữ thiệt thòi quá, lên Facebook mà đăng status nói là lấy chồng đã khổ rồi mà lấy nhầm chồng còn khổ hơn, làm lúc đó em toàn hưởng gạch đá của người ta không à. Con chuyện đang xóm mà đưa lên trên này. Vậy hả? Tức là cắm cảnh cái chuyện của gia đình hàng xóm Rồi, xong nói rồi đưa ta. lên status của mình. Thành ra cuối cùng mọi người hiểu lầm Cứ tưởng là ông này. Dạ. Mỗi lần mà Hài nóng tính lên thì Hài làm cái gì? Quánh em hay là đập đồ? Chỉ có quạt lên thôi, giảm đập gì đâu. Quạt lên thôi. Quát sao đâu? Em đừng em lá làm chửi em, mỗi lần mà cãi nhau to là em cứ càng mở cửa ra cho người ta thấy vậy. Em mở ra cho người ta biết là làm sai để vợ phải nói nổi nóng nơi này kia vậy đó. Mà có khi nào mà em mở cửa ra bà con sớm bu lại tổ trưởng dân phố tới coi luôn không? Cứ thế em mở cửa ra là ông khép cửa lại, mở cửa ra ông khép cửa lại. Ông sơ đó. Rồi
Mong muốn thay đổi đi. Mong muốn. Ừ. Em mong muốn vợ em thay đổi điều gì Hải? Chị muốn vợ là tiêu xài hợp lý hơn trong gia đình mình. Với lại hợp lý đó nha. lắng nghe chồng nói. Còn Hai? Bỏ cái tính mình muốn chọc người khác nổi điên lên mới thấy thỏa mãn người mình vậy á. Chỉ có vậy. Đừng cổ hủ quá. Cổ hủ nữa. Dạ, thoải mái đơn giản hơn thôi. Bây giờ vậy nè, hai bạn này á, thực sự giống như là hai cái trang giấy trắng vậy đó, nhất là em á. Cho nên á, chị nghĩ như vậy nè, tụi em phải cập nhật hơn nữa những cái kinh nghiệm trong cái cuộc sống vợ chồng, cái cách mà để mình có thể hòa hợp được. Thì chị nghĩ là tụi em phải thêm những kiến thức như vậy nữa. Mà nếu mà rảnh rảnh á thì coi đi coi lại cái Vợ Chồng Son đi trên YouTube á. Rất nhiều những cái bài học mà những cái kinh nghiệm của những cặp vợ chồng trẻ cũng như hai bạn á, để mình rút ra được những cái mà mình sẽ phải vướng phải để mà mình giữ được cái mái ấm của mình. Tại vì thực ra tụi em á thì lại lấy nhau gần như là mối tình đầu, coi như mình cứ coi như là như vậy đi, thì chắc chắn tụi em sẽ gặp rất nhiều những cái mà nó sẽ đến trong cái cuộc đời của mình. Do đó mà mình lường trước để làm chi, để mà mình phải biết cách để mà mình giữ nhau. Đồng thời á, là mình học cách làm vợ nhiều hơn nè, mình học cách làm chồng nhiều hơn nè, rồi lại phải học cách làm cha, cách làm mẹ, rồi cách làm con nữa, phải học nhiều lắm. Chị nghĩ là cuộc sống tụi em sẽ rất là hạnh phúc và ổn định nha. Túm lại là hai vợ chồng cùng học và nên coi Vợ Chồng Son nhiều hơn. Xin cảm ơn tụi em. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một voucher trị giá 6.600.000 đồng sử dụng tại dịch vụ trị nám, giảm béo và trẻ hóa da tại hệ thống Lexan Spa, nơi cảm xúc thăng hoa cho làn da không tuổi. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm sữa ông chúa viên nang Bifake, giúp tăng cường hệ miễn dịch, giảm cholesterol, giúp tái tạo tế bào da, làm sáng da và mịn màng, trị giá 2.300.000 đồng. Và món quà thứ ba đó chính là một bộ sản phẩm sữa dưỡng trắng da toàn thân Vitamin chiết xuất từ các dưỡng chất thiên nhiên, trị giá 2 triệu đồng. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chịu nồi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu chị Hồng Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Mời các bạn đâu lưng lại. Nghe kỹ câu hỏi nha. Quay lưng lại. Vợ chồng bạn thích đi du lịch ở đâu nhất? Luật, quay lại cưng. 1, 2, 3. Vợ chồng Luật thích đi đâu? Thái Lan. Vợ chồng bạn thích đâu? Nha Trang. Rồi, xin mời hai bạn chú rể đối mặt nhau, quánh một xì. Chuẩn bị 1, 2, 3. Rồi xong. Mời cặp vợ chồng của Luận. Chọn đi, màu gì? Màu vàng. Màu vàng, bên này. Màu đỏ. Rồi em qua đi, qua hai đứa hưởng đi. Xin mời quý vị cùng đếm nha. Thưởng với chị Vân mở trước. 1, 2, 3, mở luôn. Wow. Rồi, mời hai cặp vợ chồng chúng ta mở nào. 1, 2, mở. 3. Quý vị khán giả